Xin chào, là Rolala đây. Các bạn có bao giờ rõ ràng có thời gian đấy, nhưng mà không biết phải chơi trò gì? Thực ra, với lịch sử phát triển hơn 50 năm thì ngành game đã cho ra mắt hàng vạn, thậm chí là hàng triệu game đủ mọi thể loại, ngôn ngữ khác nhau. Cho nên nếu biết được một tựa game, được trải nghiệm và yêu thích nó, đó chính là một cái duyên của bạn đối với tựa game đấy đó. Do đó, để mai mốt cho các bạn với những tựa game hay ho bất kỳ, luôn sẽ ra mắt một series đặc biệt, đó chính là duyên game. Với đủ mọi thể loại, mất thời gian, thẻ máy bất kỳ, biết đâu được sẽ khiến các bạn tìm thấy những tựa game yêu thích mới của mình thì sao? Thôi, không nói nhiều nữa, bắt đầu cùng nó tìm hiểu nhé. Plants vs Zombies hay còn được nhiều người biết đến với cái tên Hoa quả nổi giận là một game dạng thủ thành Tower Defense và với một chút chiến thuật phát triển bởi PopCap Games. Trò chơi được phát hành lần đầu cho hệ điều hành Windows và OS X vào ngày 5 tháng 5 năm 2009 và ra mắt một phiên bản dành cho iOS một năm sau đó. Đến ngày 18 tháng 1 năm 2011, PopCap cho ra mắt phiên bản với nội dung riêng dành cho Nintendo DS với những chế độ và cách chơi thú vị chỉ dành riêng cho hệ máy này. Phiên bản dành cho máy PlayStation 3 và Xbox 360 cũng được phát hành vào tháng 2, bổ sung tính năng nhiều người chơi và chế độ đối kháng. Phiên bản trên Android cũng ra mắt cùng năm. Sau đó, Plants vs Zombies 2 It's About Time đã được phát hành vào ngày 15 tháng 8 năm 2013 cho iOS. Phải nói là thời điểm năm 2009 cho đến năm 2011, Plants vs Zombies phủ sóng trên khắp hệ máy phổ biến nhất thời bấy giờ và được đủ mọi lứa tuổi yêu thích. Plants vs Zombies với cốt truyện thú vị, người chơi sẽ vào vai ông chủ của một ngôi nhà, trồng và sử dụng các loại thực vật khác nhau để ngăn chặn được con zombie đột nhập vào và ăn mất não của mình. Với ý tưởng và cách diễn đạt mới lạ, game đón nhận nhiều phản hồi tích cực từ phía các nhà phê bình và game thủ. Sau đó, trò chơi nhận nhiều giải thưởng lớn xứng đáng. Plants vs Zombies có lối chơi đơn giản nhưng lại có khả năng gây nghiện đối với nhiều lứa tuổi người chơi nhờ vào giá trị chơi lại của nó. 48 loại cây với đủ chức năng tấn công, phòng thủ khác nhau cho phép bạn đưa ra vô số phương án xây dựng khu vườn của mình để chống lại 26 loại zombie kỳ quái. Bắt đầu mỗi màn trong Plants vs Zombies, bạn sẽ lựa chọn những loại cây mà mình sử dụng. Với một số lượng cây bị hạn chế, việc lựa chọn này càng trở nên quan trọng. Bạn cần xem xét mình phải đối mặt với những zombie nào, từ đó đưa ra những lựa chọn hợp lý nhất. Hàng phòng thủ của bạn chính là chiếc sân, được chia thành 6 hàng. Mỗi hàng zombie sẽ tiến lần lượt đi thẳng đến khu vườn của bạn mà không hề đi quanh co. Người chơi trong Plants vs Zombies cần thu thập những năng lượng mặt trời được tạo ra bởi những cây hoa hướng dương hoặc nấm vàng. Việc thu thập tài nguyên mặt trời là một yếu tố vô cùng quan trọng trong việc tạo ra các loại thực vật khác. Nếu số lượng ánh nắng tạo ra không đủ thì bạn sẽ không thể trồng những cây khác và chắc chắn sẽ bị thua cuộc. Với hệ thống Plants, thực vật đa dạng, chúng ta có thể trồng trọt như là cây hoa hướng dương tạo ra mặt trời, cây hoa đậu một hay nhiều nòng để gây sát thương theo thời gian lên những con zombie. Ngoài ra còn những cây quả thú vị như là quả cherry tạo ra vụ nổ lớn, hay quả ốc chó giúp phòng ngự, câu kéo giờ trong lúc những thực vật khác đang tấn công đủ zombie khát máu. Ngoài ra còn mấy chục loại trái cây khác mang những đặc tính và bất ngờ thú vị cho chúng ta. Với hệ thống thực vật đa dạng như vậy, chúng ta có thể phòng thủ ngôi nhà theo sở thích khác nhau nhưng vẫn phải đảm bảo những yếu tố chính, đó là thời gian hợp lý và sử dụng mặt trời hợp lý. Zombie của game có nhiều chủng loại và đặc tính khác nhau, như là zombie đội xô, loại zombie cứng đầu mà phải bắn nhiều phát hơn so với những loại zombie thông thường, hay những con zombie vận động viên nhảy sào. Loại này chạy rất nhanh, có thể nhảy qua hàng phòng thủ để bay vào trong hàng tấn công của chúng ta. Ngoài ra còn rất nhiều zombie thú vị khác như là zombie Michael Jackson, zombie thợ mỏ, hay là zombie cưỡi xe trượt tuyết, đu dây các loại. Mỗi loại zombie cũng sẽ có sức mạnh khác nhau mà người chơi nên nắm rõ để có thể đưa ra những chiến lược đối phó hợp lý. Game có chế độ chơi đa dạng. Chế độ Adventure có 50 cấp độ chính trong trò chơi gồm 5 bối cảnh. Bối cảnh ban ngày là bối cảnh dễ nhất. Bối cảnh ban đêm khó hơn khi mặt trời ít hơn vì chúng ta chỉ kiếm được từ cây nấm vàng mới có thể tạo ra mặt trời, mà cây nấm vàng lại cần thời gian để phát triển. Cộng thêm sự xuất hiện của bia mộ, zombie có thể chui lên từ đây một cách bất ngờ. Bối cảnh bể bơi tương đồng với bối cảnh ban ngày nhưng có thêm hồ bơi ở giữa với các zombie đặc biệt có thể bơi lặn. Bối cảnh sương mù, bối cảnh ban đêm và cộng thêm sự xuất hiện của sương mù dày đặc. Cuối cùng là bối cảnh mái nhà. Bối cảnh này vô cùng đặc biệt, bọn thây ma đổ bộ trên nóc nhà. Ở đây có độ dốc mà những cây thường không bắn qua được
và đặc biệt là trên trời có thể thả zombie xuống một cách bất ngờ. Ở mỗi cảnh có 10 màn chơi, trong 10 màn chúng ta có 2 màn đặc biệt, đó là màn số 5 và số 10. Sau khi hoàn thành chế độ chính của game, chúng ta có thể tiếp tục trải nghiệm game với các chế độ thú vị khác như chế độ mini games. Các trò chơi nhỏ trong chế độ này được mở khóa trong chế độ Adventures và chủ yếu là để giải trí. Một số mini games được lấy cảm hứng từ các trò chơi của Bobcats trước đó. Chế độ Puzzle, câu đố bao gồm 18 cấp độ từ những puzzle khác nhau. Puzzle đầu tiên, phá vỡ bình, trong đó bạn phá vỡ những chiếc bình chứa hạt giống, cây trồng hoặc là thay ma. Puzzle thứ hai đó là tôi là zombie, nơi bạn tạo ra những thay ma để tiêu diệt những hoa quả nổi giận, ngược lại với chế độ chính. Trên phiên bản iOS và Android có một puzzle thứ ba gọi là Let's Dance, tương tự như cấp độ có cùng tên từ chế độ minigames nhưng với các zombie khác nhau trong mỗi đợt. Chế độ Survival là một chế độ chơi hấp dẫn và gay cấn, gồm 5 màn chơi dễ và 5 màn chơi khó hơn, có bối cảnh khác nhau, cùng lựa chọn endless vô hạn vô cùng thú vị. Chế độ Co-op 2 người chơi tương tự như chế độ Survival, nhưng các màn của chế độ Co-op thường có 2 hoặc là 3 lá cờ. Về cơ bản, chế độ Co-op hoàn toàn giống với cấp độ Survival Hard. Âm thanh trong game mô phỏng những tiếng gào của zombie, khá giống như trong những bộ phim kinh dị, và phần âm thanh ma mị của bản nhạc intro Crazy Day được sáng tác bởi Laura Shigihara, chắc có lẽ đã in đậm vào ký ức của những người từng trải nghiệm qua tựa game này. Trong hàng loạt các game thủ thành ngày càng trở nên bão hòa với lối chơi tương tự nhau, nhưng riêng Plants vs Zombies là dòng game cũng luôn mang một sức hấp dẫn đặc biệt với mọi lứa tuổi, mang lại những trải nghiệm mà không phải game thủ thành nào cũng có thể làm được. Nếu các bạn có những trải nghiệm thú vị hoặc đáng nhớ về tựa game thì hãy comment ở dưới kể cho tôi biết nhé. Tôi mong chờ những comment thú vị từ các bạn đấy. Nếu các bạn thấy thích thì hãy like, share và subscribe cho kênh YouTube của mình nhé. Bye!